Mới đây trên mạng xã hội xuất hiện một clip em bé bị một con chó tấn công mà mãi mới thấy có người đến cứu. Nghe tiếng con khóc mà xót xa đến nghẹn lòng. Vết thương có thể lành, nhưng nỗi sợ hãi, ám ảnh thì theo con cả đời. Làm ơn, nhà ai nuôi chó hãy dọ móm, nuốt cẩn thận. Một phút lơ là có thể gieo tai họa cho người khác, đặc biệt là những đứa trẻ vô tội.